vâng, mời quý vị và các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc truyền thống hội làng Đồng Lạc, Đồng Văn, Yên Lạc, Vĩnh Phúc 2025 để theo dõi trận thi đấu vật nam nữ. Trận thi đấu vật nam nữ có 1-0-2 và chỉ có tại 24 giờ Sport. Một trận thi đấu có thể nói là bá đạo nhất quả đất. Trận thi đấu giữa người đẹp Nguyễn Thị Phương của Hà Nam và trai làng Đồng Lạc, một chàng trai rất dũng cảm đã cống hiến cho bà con nhân dân trong trận thi đấu, trận thách đấu của Phương Sumo. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Liệu ngày hôm nay thì trai làng Đồng Lạc có thể làm nên trò trống gì hay không trước một người đẹp khổng lồ? Lễ hội làng Đồng Lạc, lễ hội vật truyền thống làng Đồng Lạc nhân dịp khánh thành chùa. Ngày hôm nay thì thời tiết cũng khá ủng hộ lễ hội làng Đồng Lạc của chúng ta. Thời tiết rất đẹp, có nắng, có gió và có cả cái ấy và cái đó. Một trận thi đấu có thể nói là có 1-0-2, trận thi đấu bá đạo nhất mọi thời đại. Vừa rồi thì trai làng Đồng Lạc đã sử dụng bài Lý Ngựa Ô, chuồn chuồn ớt, chuyển sang chế độ chạy 100m rất nhanh. Có lẽ nếu mà chạy Olympic thì trai làng Đồng Lạc cũng sẽ giành được huy chương ít nhất là cũng phải đồng. Một pha luồn kim rất hay của trai làng Đồng Lạc. Nguyễn Thị Phương làm gì đây? Phương Sumo đang cưỡi ngựa xem hoa rồi. Trai làng Đồng Lạc sang sau. Một đòn đánh của trai làng Đồng Lạc làm gì đây? Úp mặt vào sông quê sao? Trai làng Đồng Lạc đang lợi thế sang sau. Ngoài sới rồi. Hai đôi của chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Một trận đấu giữa Phương Sumo của Hà Nam. Nguyễn Thị Phương của Hà Nam, em đang là một vận động viên trẻ, là một kiện tướng vật nữ quốc gia của chúng ta, đang tập luyện thi đấu tại đội tuyển vật nữ thành phố Hà Nội dưới sự dẫn dắt của cựu huấn luyện viên trưởng Ngô Huy Hà và huấn luyện phó Nguyễn Thị Lụa, một nữ đô có thành tích, có bề dày có thể nói là tốt nhất trong làng vật của chúng ta hiện nay. Nguyễn Thị Lụa quê hương làng Yên Nội, Quốc Oai, cùng quê với lão tướng Phí Hữu Tình, và cả hai đều đã đi dự Olympic. Nguyễn Thị Lụa chúng ta 2 lần thi đấu Olympic và 2 lần thi đấu giải trẻ vô địch thế giới ở giải trẻ, một kỳ tích mà chưa vận động viên nào, đặc biệt là vận động viên nữ của chúng ta làm được điều này ngoài Nguyễn Thị Lụa. Pha bốc một, bốc cả cái chân kia, lại cưỡi ngựa xem hoa rồi. Một miếng đánh khá hay. Vừa rồi thì Phương Sumo đã đi hái măng rừng. Kéo vó, con cá này chỉ có 181 thôi. Trai làng Đồng Lạc đang đi bốc một rồi. Được trọng tài đã dừng trận đấu khi thấy có những miếng đánh gây tổn hại cho đối phương. Trận đấu tiếp tục.
Phương Sumo tiếp tục thực hiện pha bốc một, bốc tất cả các chân của trai làng Đồng Lạc thì mới có thể có cơ hội giành chiến thắng dễ dàng hơn. Bởi luật thi đấu ở vật truyền thống làng Đồng Lạc là phải lấm lưng chắn bụng và có phải khống chế đối phương trong vòng 3 giây, như chúng ta vẫn gọi là luật vật đi chết, một luật vật dân tộc cổ xưa. Trai làng Lạc lại lắng quáng ở khu vực bên dưới rồi. Liệu lần này thì trai làng Đồng Lạc có thể làm gì được Gấu Bắc Cực hay không? Không cẩn thận thì trai làng Đồng Lạc sẽ bị Gấu Bắc Cực ăn thịt. Lại cưỡi ngựa xem hoa rồi anh em ạ. Tôi rất thương cho trai làng Đồng Lạc ở trận thi đấu này. Lại chạy rồi, chuồn ớt rồi. Trận đấu tiếp tục. Điều khiển trận đấu này là nghệ nhân vật Nguyễn Văn Sản của Tân Yên Bắc Giang, một danh hiệu rất cao quý của Liên đoàn Vật Việt Nam đã phong tặng cho nghệ nhân Sản của chúng ta. Một đòn đánh khá hay của Phương Sumo. Trai làng lại tiếp tục đi bắt gấu rồi. Một đòn đánh gây nguy hiểm. Trọng tài đã dừng còi trước khi Phương Sumo có một pha tì đè. Phương Sumo thực hiện một pha ngả bàn đẹp, một miếng gồng quỳ khá đẹp mắt. Trai làng đang tìm chỗ bấu víu. Liệu trai làng có làm nên trò trống gì hay không ở trận đấu này? Trai làng có thể vượt qua được Ải Mỹ Nhân hay không, khi rất nhiều các trai làng phải gục ngã trước các cô gái xinh đẹp trên sân sới vật hội làng. Phương Sumo lại cưỡi ngựa xem hoa rồi. Lại chạy rồi. Muốn giành được chiến thắng thì Phương Sumo cũng phải tìm được những đòn đánh, những đòn đánh bá đạo hơn, những đòn đánh bất ngờ hơn. Mặc dù có lợi thế về mặt thể hình, nhưng dù sao thì cũng không thể vượt trội so với sức lực của Nam Đô được. Các cụ ta xưa kia đã có câu là yếu trâu hơn khỏe bò. Giờ thì đến lượt trai làng Đồng Lạc bốc một. Rất khó khăn. Trọng tài đã dừng trận đấu rồi. Khi thấy những tình huống, những miếng đánh mà gây nguy hiểm cho đối phương thì thường các trọng tài có kinh nghiệm như trọng tài Sản, các cựu đồ của chúng ta sẽ cắt còi để tránh những tình huống đáng tiếc xảy ra. Rất tiếc là ngoài sới rồi. Vừa rồi thì Phương Sumo cũng thực hiện một đòn đánh cũng khá vất vả cho chàng trai của làng Đồng Lạc ở trận đấu này. Khi liên tục phải hứng chịu những đòn đánh khá mạnh mẽ của Phương Sumo, liệu ở trận thi đấu này thì trai làng Đồng Lạc có thể bắt được Gấu Bắc Cực ở trận đấu này hay không? Phương Sumo đang thực hiện những động tác gay gắt. Một pha bó cổ cái chưa thể khống chế đối phương thì cưỡi ngựa xem hoa rồi. Lần này Phương Sumo đã giã bánh dày anh em ạ. Một pha gọi là giã gạo bá đạo chưa từng có luôn. Phương Sumo đã nổi cơn thịnh nộ và thực hiện pha giã bánh dày. Đòn giã gạo vừa rồi là cảnh cáo
trai làng Đồng Lạc của chúng ta. Một đòn đánh rất hay của trai làng Đồng Lạc, nhưng ngay lập tức thì bị Phương Sô thực hiện một pha tì đè. Một đòn đánh rất khôn ngoan và đẳng cấp kinh nghiệm của Phương Sô sau nhiều năm tập luyện. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Trai làng Đồng Lạc của chúng ta đã dẫy đành đạch rồi. Lần này thì Phương Sô không cần phải bốc tất cả các chân thì trai làng Đồng Lạc cũng đã thở bằng tai rồi. Trai làng Đồng Lạc có lẽ có phải đi kiểm tra không. Tôi rất thương như trai làng Đồng Lạc ở trận đấu này. Như vậy là Nguyễn Thị Phương của Hà Nam đã giành thắng lợi trước trai làng Đồng Lạc Đồng Văn Yên Lạc Vĩnh Phúc 2025. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay thì quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem. Cảm ơn quý vị các bạn.